Rồi Bảo với lại Phương Anh đọc cho cô nhá. Mình đọc nào. I. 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 Ok, mình nghe máy đọc này. I. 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 Sliding. Sliding. Trượt cầu trượt. Riding. Riding. Đạp xe đạp nhá. Driving. Driving. Driving là lái xe ô tô. Những cái xe 4 bánh thì chúng ta sẽ xài cái từ driving, gọi là lái xe. Riding là đạp xe. Sliding là trượt. In the playground, ở trong sân sân chơi, ở đây gọi là sân chơi này. Playground nhá, đọc lại cho cô. Sliding. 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 Riding. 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 Driving. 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 Đọc được chưa? Đọc lại cho cô. I. Sliding. Sliding. Riding. Riding. Driving. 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 Bà đọc được không con? Đọc lại nào. Sliding. Riding. Driving. Driving. Tay bẩn hết đi. Lâm. Rồi, play nào. Hát đừng gõ con. Ôn. Đua hả? Gì đây? Không hiểu. Driving. Driving. Không hiểu chơi kiểu gì nữa. Thôi, mệt quá. Bỏ qua. Rồi đọc nào. Hát theo này. Riding. Riding. She's riding a bike. I. Driving. He's driving a car. I. Sliding. They're sliding. Nghe cô dịch này. Đạp xe. Cô ấy đang đạp xe đạp. Rồi người ta đọc tiếp. I. Driving. Anh ấy đang lái xe ô tô. Rồi. Họ đang trượt cầu tuột. Đang trượt cầu trượt. Ba đứa này đang trượt cầu trượt này, thấy chưa? Ok. Và hai bạn chú ý nha. Rồi nghe và tích này con. Nghe và tích này. One. They're sliding. Sliding đâu? A hay B? Two. A nha. She's riding a bike. Riding a bike. She's riding a bike. Riding a bike là làm gì Phương Anh? Riding a bike là làm gì? Đạp xe. Các bạn đọc lại cho cô này. They're sliding. Đọc đi. They're sliding. They're sliding. Đọc lại cho cô. They're sliding. They're sliding. Đọc to vào. They're sliding. They're sliding. Two. She's riding a bike. She's riding a bike. Đọc nào. She's riding a bike. She's riding a bike. Hai bạn đọc to lên. She's riding a bike. She's riding a bike. Two. She's riding a bike. She's riding a bike. Đọc lại. They're sliding. They're sliding. She's riding a bike. She's riding a bike. Rồi kiểm tra đáp án. Không có kiểm tra hả ta? Rồi qua trang. Rồi điền từ còn thiếu là điền chữ gì vào đây? Hai bạn nhìn lên.
Chữ Y nhá. Rồi điền chữ gì vào đây? Y luôn. Điền chữ gì vào đây? Y luôn. Đọc theo câu nào? Riding. Đọc đây, riding. Driving. Hả? Chuyển khoản 1 triệu nhé. Đây 1 triệu phải không? Driving. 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 Sliding. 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 Rồi, riding, driving, sliding. Ok. Rồi, đây the driving car. They're driving cars. They're the driving cars. They're the driving car. Này, ba đứa này đang chạy xe ô tô này. They're driving cars. They're the driving cars. Rồi, cái này là gì? Nói cho cô nào. Bọn họ đang làm gì đây? They're the driving cars. Đọc đi. They're the driving cars. They're sliding. They're sliding. They're riding a bike. They're riding a bike. They're riding a bike. They're sliding. They're sliding. They're the driving cars. Phải đọc thuộc cho cô nha. Bọn họ đang chạy ô tô. Bọn họ đang trượt cầu tuột. Bọn họ đang đạp xe đạp. Đọc lại nào. They're the driving cars. They're sliding. They're riding a bike. Ok. Mở sách ra đọc thuộc cho cô nhé. Rồi chờ con mình lát. Rồi nghe ta hát này. Chưa hết à? Hết rồi. Hết bài 11 rồi.